Tường, tối nay rảnh không? Dạ em nghe này sếp. Rồi Tường, tối nay công ty của mình á, anh tổ chức một cái tiệc party. Thì chắc là sẽ đi quán The Gang nha. Thì trong đó tuổi trẻ không à, coi mặc đồ cho nó phù hợp. Đi quẩy với anh em bữa, anh thấy mày rất là thụ động. Đi quẩy đi. Công ty này làm sale bất động sản mà mày quá là nội tâm thụ động, không được. Đi liền cho anh. Dạ em biết rồi sếp. Có gì tối anh em mình gặp nha sếp. Để em kiếm bộ đồ nào được xíu. Em biết cái shop này nè, của Tường Nguyễn Streetwear á. Tuy là mấy cái hàng fake thôi sếp, nhưng mà hàng fake xịn lắm. Để em kiếm mấy cái bộ đồ nó đường phố xíu, nó xịn xịn, vải nó xịn lắm sếp. Lên đồ sếp coi nha. Ok, và đây là một cái câu chuyện mà Tường tự bịa ra thôi. Làm một cái content cho nó vui vui xíu, khác biệt xíu. Nhưng mà Tường nghĩ là ngoài đời nó sẽ có nhiều cái hoàn cảnh như vậy. Thì mong anh em hãy coi cái video này thật là vui và có một cái set đồ coi như là một sự tham khảo cho anh em vào cuối tuần để anh em đi chơi ha. Cảm ơn anh em, và nếu anh em thấy hay đừng quên like, subscribe, ủng hộ kênh cho Tường nha.